Truyền thông Đài Loan đưa tin, mẹ Phùng Thiệu Phong liệt kê 3 vấn đề lớn của Triệu Lệ Dĩnh dưới ánh đèn truyền thông. Câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn luôn là một trong những đề tài được người hâm mộ lẫn giới báo chí quan tâm đặc biệt. Dù đã ly hôn nhiều năm, mỗi động thái liên quan đến họ đều trở thành tâm điểm bàn tán. Và mới đây, truyền thông Đài Loan bất ngờ đưa tin về một tiết lộ gây chú ý. Mẹ của Phùng Thiệu Phong từng thẳng thắn liệt kê 3 vấn đề lớn nhất của Triệu Lệ Dĩnh, được cho là những nguyên nhân khiến bà phản đối cuộc hôn nhân này ngay từ đầu. Bản tin được chia sẻ trên nhiều trang báo cho biết mẹ của Phùng Thiệu Phong là một người phụ nữ thuộc tầng lớp thượng lưu, sinh ra trong gia đình có truyền thống lâu đời ở Thượng Hải. Bà nổi tiếng là người tinh tế, kín đáo và có yêu cầu rất cao về lễ nghĩa, tác phong cũng như hình ảnh gia đình. Chính vì vậy, khi con trai bà nam diễn viên Phùng Thiệu Phong công bố chuyện tình cảm với Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên xuất thân bình dân không qua trường lớp đào tạo chính quy, phản ứng của bà không mấy tích cực. Theo truyền thông Đài Loan, vấn đề thứ nhất mà mẹ Phùng Thiệu Phong đề cập là xuất thân của Triệu Lệ Dĩnh. Bà cho rằng cô rất nỗ lực và đạt được thành công rực rỡ trong làng giải trí, nhưng gốc gác nông thôn của cô là điều khó chấp nhận đối với một gia đình danh giá như họ Phùng. Trong suy nghĩ của bà, một người phụ nữ bước chân vào gia đình giàu có cần có nền tảng tương xứng về học thức và môi trường xã hội. Triệu Lệ Dĩnh, ngược lại, là người tự thân vươn lên, từng làm nhân viên bán hàng, chưa qua đào tạo nghệ thuật bài bản. Dẫu công chúng yêu mến cô vì sự giản dị và nghị lực, thì đối với mẹ Phùng Thiệu Phong, đó lại là điểm khiến bà lo ngại về khả năng hòa nhập của cô trong giới thượng lưu. Vấn đề thứ hai, theo tiết lộ, là tính cách độc lập và mạnh mẽ quá mức của Triệu Lệ Dĩnh. Sau nhiều năm hoạt động trong showbiz, cô đã hình thành thói quen tự quyết định mọi việc, ít khi dựa dẫm vào ai. Cô là kiểu phụ nữ kiên cường, luôn đấu tranh vì công bằng và không dễ thỏa hiệp. Chính điều đó khiến bà Phùng cho rằng con dâu tương lai sẽ mềm mại, khó dung hòa trong đời sống gia đình. Bà từng thẳng thắn nói, một người phụ nữ có thể mạnh mẽ ngoài xã hội, nhưng trong hôn nhân cần biết nhường nhịn và lắng nghe. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh lại là người sống thật với cảm xúc của mình. Cô có thể cười nói rạng rỡ trên sân khấu, nhưng khi bị tổn thương, cô cũng dám bộc lộ nước mắt. Điều này, đối với bà Phùng, dường như là biểu hiện của sự thiếu kiểm soát cảm xúc, điều mà một người con dâu trong gia đình danh giá không nên có. Vấn đề thứ ba mà mẹ Phùng Thiệu Phong cho là lớn nhất chính là quỹ đạo sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh. Bà không thích việc con dâu quá bận rộn, thường xuyên đi quay phim ở khắp nơi, ít khi ở nhà. Bà từng khuyên cô rằng, phụ nữ sau khi kết hôn nên đặt gia đình làm trọng. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh luôn coi công việc là một phần không thể tách rời của cuộc sống. Cô từng chia sẻ trong phỏng vấn rằng, tôi không muốn chỉ được nhìn nhận là vợ của ai đó. Tôi muốn có vị trí riêng của mình. Chính tư duy độc lập ấy khiến bà Phùng cho rằng cô không phù hợp với vai trò truyền thống của một người vợ trong gia đình họ Phùng. Dù truyền thông Đài Loan chỉ đưa tin ngắn gọn, nhưng dư luận lập tức chia làm hai luồng ý kiến. Nhiều người tỏ ra đồng cảm với Triệu Lệ Dĩnh, cho rằng cô đã chịu không ít áp lực khi bước chân vào một gia đình giàu có và bảo thủ. Một số khác lại cho rằng, những gì mẹ Phùng Thiệu Phong nói không hẳn là sai, bởi hôn nhân không chỉ là tình yêu, mà còn là sự hòa hợp giữa hai thế giới, hai nền tảng sống khác biệt. Điều đáng chú ý là Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ công khai lên tiếng về những đánh giá này. Trong các buổi phỏng vấn, anh luôn giữ thái độ tôn trọng và bảo vệ vợ cũ. Anh từng nói, Lệ Dĩnh là người phụ nữ rất mạnh mẽ, cô ấy có lý do riêng cho mọi lựa chọn của mình, và tôi tôn trọng điều đó. Chính sự điềm đạm và bao dung ấy khiến người hâm mộ càng thương cảm cho cả hai. Nhìn lại hành trình của họ, có thể thấy Triệu Lệ Dĩnh đã phải đối mặt với không ít định kiến. Từ một cô gái vùng quê Hà Bắc, cô trở thành một trong những minh tinh hàng đầu Trung Quốc, gặt hái hàng loạt giải thưởng danh giá và được ngưỡng mộ bởi sự nỗ lực không ngừng nghỉ. Còn Phùng Thiệu Phong sinh ra trong nhung lụa, có điều kiện, có xuất phát điểm thuận lợi, lại là người từng bị cho là thiếu bản lĩnh khi để hôn nhân rơi vào tan vỡ. Tuy nhiên, dẫu có bao nhiêu lời đồn đoán, tình cảm mà họ từng dành cho nhau vẫn là thật. Triệu Lệ Dĩnh từng nói, tôi chưa bao giờ hối hận khi kết hôn với Phùng Thiệu Phong, vì đó là lựa chọn của trái tim tôi, vào thời điểm đó, là điều tôi tin là đúng. Còn Phùng Thiệu Phong cũng từng chia sẻ trong một chương trình truyền hình rằng, dù chúng tôi không còn ở bên nhau, nhưng tôi luôn biết ơn cô ấy. Cô ấy là người đã cho tôi cảm giác được làm cha. Câu chuyện, 3 vấn đề lớn mà mẹ anh nêu ra, suy cho cùng, có thể chỉ là cách nhìn từ một người mẹ muốn bảo vệ con trai mình. Còn đối với những người trong cuộc, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh họ đã từng cùng nhau xây dựng, từng cùng nhau nuôi dưỡng một gia đình nhỏ, từng cùng nắm tay bước qua những ngày bình dị nhất, và điều đó, có lẽ, đã là câu trả lời đẹp nhất cho tất cả những lời bàn tán. Ngày nay, khi cả hai đều chọn im lặng và tập trung cho sự nghiệp riêng, công chúng vẫn không ngừng nhắc đến họ với sự tiếc nuối. Bởi lẽ,
Trong thế giới hào nhoáng của showbiz, nơi tình yêu thường dễ tan vỡ trước áp lực danh vọng và ánh đèn, câu chuyện của họ dù kết thúc vẫn mang theo dư âm của một tình yêu chân thật, từng tồn tại và từng khiến hàng triệu người tin rằng, ngay cả giữa những khác biệt, vẫn có thể có một khoảng thời gian họ thực sự yêu nhau. Khi tin tức từ truyền thông Đài Loan lan truyền, Triệu Lệ Dĩnh không lên tiếng phản bác cũng không ra mặt giải thích, cô chọn cách im lặng, một sự im lặng vừa kiên định vừa đượm buồn. Nhiều người trong giới cho rằng cô đã biết về những điều mẹ Phùng Thiệu Phong từng nói từ lâu, chỉ là đến nay nó mới bị công khai, và có lẽ, với Triệu Lệ Dĩnh, đó không phải là sự oán trách, mà là một vết hằn nhẹ của số phận. Trong một buổi phỏng vấn cho chương trình truyền hình vài tháng sau, khi được hỏi về áp lực từ gia đình chồng cũ, cô chỉ mỉm cười, tôi hiểu, mỗi người đều có nỗi lo riêng, một người mẹ nào mà chẳng muốn con mình hạnh phúc, câu trả lời nhẹ nhàng, không trách móc, nhưng khiến nhiều khán giả xúc động. Bởi đằng sau nụ cười ấy là một người phụ nữ từng đi qua tổn thương, từng cố gắng hết lòng để được chấp nhận. Người ta nói rằng, Triệu Lệ Dĩnh đã từng thay đổi rất nhiều sau khi kết hôn. Cô học cách nấu ăn, học lễ nghi, học cách lặng lẽ xuất hiện bên chồng trong những buổi tiệc gia đình. Nhưng đổi lại, cô vẫn không thể trở thành người con dâu hoàn hảo trong mắt mẹ chồng. Một người bạn thân của cô từng kể lại, Lệ Dĩnh từng tâm sự rằng điều cô sợ nhất là không được thấu hiểu. Cô không sợ bị chê, không sợ bị chỉ trích, chỉ sợ người ta không nhìn thấy những nỗ lực của mình. Và thật vậy, đằng sau hình ảnh nữ diễn viên xinh đẹp, thành công, là một người phụ nữ nhỏ bé, từng muốn có một mái ấm giản dị, từng muốn được gọi hai tiếng con dâu bằng cả tình cảm chân thành. Sau khi bài báo Đài Loan lan truyền, mạng xã hội Trung Quốc dậy sóng, rất nhiều người bày tỏ sự thương cảm cho Triệu Lệ Dĩnh, cho rằng cô là nạn nhân của định kiến, môn đăng hộ đối. Một bình luận được chia sẻ hàng chục nghìn lượt viết, một người phụ nữ xuất thân bình thường nhưng trở nên xuất sắc nhờ nỗ lực, chẳng phải đó mới là điều đáng tự hào nhất sao? Nếu như gia đình nào cũng dùng địa vị để đo tình yêu, thì liệu còn ai dám mơ đến hạnh phúc thật sự nữa? Thế nhưng, trong dòng cảm xúc ấy, Phùng Thiệu Phong lại chọn cách rất đàn ông, anh âm thầm bảo vệ cô. Khi xuất hiện trong một sự kiện, phóng viên hỏi về tin đồn mẹ anh từng chê bai vợ cũ, Phùng Thiệu Phong chỉ đáp ngắn gọn, mẹ tôi là người thẳng tính, nhưng bà không có ý xấu. Lệ Dĩnh là người phụ nữ rất đáng trân trọng, chỉ một câu nói ngắn, nhưng đủ để khiến công chúng hiểu rằng, giữa họ vẫn còn sự tôn trọng và biết ơn. Trong một lần khác, Phùng Thiệu Phong được mời tham gia chương trình về tình yêu và hôn nhân. Khi MC hỏi, nếu có thể quay ngược thời gian, anh có vẫn chọn kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh không? Anh im lặng vài giây, rồi khẽ gật đầu. Tôi vẫn sẽ chọn, vì nhờ cô ấy, tôi hiểu thế nào là trách nhiệm, là sự trưởng thành. Chỉ là, có lẽ khi đó, tôi chưa đủ tốt để bảo vệ cô ấy. Câu nói ấy khiến hàng triệu khán giả lặng người, bởi sau tất cả, có lẽ điều khiến người ta day dứt nhất không phải là sự chia ly, mà là cảm giác đến khi hiểu nhau thì đã quá muộn. Còn Triệu Lệ Dĩnh, nhiều năm sau khi ly hôn, vẫn giữ hình ảnh kín đáo. Cô hiếm khi nhắc đến chồng cũ, nhưng mỗi khi nói về con trai, giọng cô luôn trở nên dịu dàng. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi, con trai có giống cha không? Cô mỉm cười, thằng bé giống anh ấy ở tính trầm, nhưng giống tôi ở ánh mắt. Khi nó cười, tôi lại thấy một phần tuổi trẻ của mình. Nhiều khán giả tin rằng, dù hôn nhân đã khép lại, nhưng giữa họ vẫn còn một sợi dây vô hình, đó là đứa con chung, là minh chứng cho quãng thời gian từng hạnh phúc, từng gắn bó. Và chính đứa trẻ ấy, bằng sự ngây thơ, bằng nụ cười vô tội, đã giúp hai người học cách buông bỏ những tổn thương, để thay vào đó là lòng biết ơn. Sau khi tin tức về ba vấn đề lớn lắng xuống, truyền thông cũng dần chuyển hướng ca ngợi Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một minh tinh tài năng, mà còn là biểu tượng của người phụ nữ hiện đại, biết tự đứng lên sau đổ vỡ, biết yêu thương bản thân và trân trọng quá khứ. Một nhà phê bình văn hóa nổi tiếng ở Bắc Kinh từng viết, Triệu Lệ Dĩnh có thể không sinh ra trong nhung lụa, nhưng cô có khí chất của người biết tự tạo ánh sáng cho mình. Chính vì thế, dù người khác có liệt kê bao nhiêu vấn đề lớn, thì cô vẫn là người chiến thắng, không phải vì danh tiếng, mà vì lòng kiên định. 10 năm sau ngày chia tay, khi cả hai cùng xuất hiện tại một sự kiện từ thiện, người ta vẫn thấy ánh nhìn dịu dàng giữa họ, không còn là tình yêu nồng nàn như thuở ban đầu, mà là sự thấu hiểu, tôn trọng của hai người từng cùng nhau trải qua những năm tháng sâu đậm. Cánh truyền thông chụp được khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong khẽ gật đầu chào Triệu Lệ Dĩnh khi cô bước vào khán phòng, cô đáp lại bằng một nụ cười nhẹ, bình thản nhưng đầy cảm xúc, dường như trong ánh mắt ấy vẫn còn đọng lại chút ấm áp của một thời không thể quên. Bởi có những mối quan hệ, dù không còn là vợ chồng, nhưng vẫn là một phần ký ức đẹp. Có những con người, dù đã bước ra khỏi đời nhau, nhưng vẫn tồn tại như một dấu ấn không thể phai mờ. Và với Triệu Lệ Dĩnh cùng Phùng Thiệu Phong, họ chính là minh chứng cho điều đó. Tình yêu có thể tan, nhưng sự tôn trọng và lòng nhân hậu vẫn còn mãi.